Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Nồng nhiệt chào đón quý vị và các bạn đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Mall thực hiện với sự đồng hành của hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng nội thất Hoa Sen Home. Thưa quý vị, chương trình Mái ấm gia đình Việt được phát sóng vào lúc 20h30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Mái ấm gia đình Việt ngày hôm nay sẽ giới thiệu đến quý vị và các bạn 3 gia đình đang gặp khó khăn trong cuộc sống. Và bây giờ ba gia đình như thế nào chúng ta sẽ cùng xem clip với Quyền Linh. Nhưng trước khi xem clip thì Quyền Linh xin mời quý vị chúng ta cho tràng pháo tay thật lớn đi giới thiệu hai người chơi trong ngày hôm nay. Đó là hai khách mời đặc biệt cùng tham gia với 3 gia đình. Đó chính là Hoa hậu Ngọc Châu và diễn viên MC Trần Anh Huy. Wow. Đấy, vô nhạc liền. Thấy có năng lượng liền đúng không? Bên đây là Hoa hậu Ngọc Châu, bên đây là Hoa khôi Trần Anh Huy. Hai người đều đẹp hết trơn. Để coi ngày hôm nay em có trở thành hoa khôi giúp cho các gia đình thì còn ở giữa là Hoa bum bụp. Bông bụp nhưng có đỏ có thơm luôn ạ. Có đỏ thật. Trong giai đoạn Covid diễn ra thì phải nói có rất là nhiều sự ám ảnh và đặc biệt là có những gia đình bị mất người thân. Dạ. Trong giai đoạn đó thì Ngọc Châu đang làm gì? Trong giai đoạn mà thành phố Hồ Chí Minh mình có khoảng thời gian khó khăn trong đại dịch thì Ngọc Châu làm một trong những tình nguyện viên của Thành đoàn thành phố Hồ Chí Minh và Ngọc Châu chứng kiến được những cái cảnh mà chia ly hoặc là những cái mất mát á, bản thân mình cảm thấy rất là đau lòng và mình luôn đau đáu là làm sao mình có thể giúp đỡ và hỗ trợ bà con được một cách nhiều nhất. Thì khi mà Ngọc Châu nhận được lời mời đến với chương trình Mái ấm gia đình Việt thì thực sự mình rất là vui vì ý nghĩa nhân văn mà chương trình mang lại. Thì Ngọc Châu hy vọng là hôm nay mình sẽ dùng hết sức mình để mà có thể giúp đỡ bà con tái thiết được cuộc sống tốt nhất. Hy vọng là Ngọc Châu cũng là người đồng hành gọi là trong đại dịch đó, bạn hiểu được những khó khăn của những người chẳng may bị mất vì Covid đó ha. Dạ. Và bây giờ hôm nay thì chúng ta sẽ cố gắng hết sức mình. Còn anh Huy thì bạn cảm giác thế nào khi đến với chương trình? Huy rất là thích những cái chương trình dạng như thế này, là mình tiếp thêm cái năng lượng cũng như là nhiều điều tích cực để giúp cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn có được thêm cái nguồn động lực để có thể phát triển tiếp cái công việc của mình. Và ngày hôm nay em sẽ dùng hết sức và đã ăn sáng rồi đã ăn sáng rồi cho nên là sẽ rất là khỏe để có thể giúp cho các gia đình có thể giành chiến thắng. Hôm nay sẽ có 3 gia đình tham gia, mỗi gia đình có khó khăn riêng của họ. Hai bạn sẽ có nhiệm vụ truyền năng lượng tích cực đến cho cả 3 gia đình, cùng hỗ trợ họ để vượt qua các thử thách của chương trình. Tất cả đã sẵn sàng? Sẵn sàng. Sẵn sàng. Và bây giờ Quyền Linh, Trần Anh Huy và Ngọc Châu xin mời quý vị chúng ta sẽ đến với gia đình đầu tiên. Đó là gia đình của chị Chi. Con tên là Trần Thanh Tuyền, năm nay con học lớp 10 tại Trung học phổ thông Bình Hưng Hòa. Trong cơn đại dịch Covid vừa qua đã đem ba con đi mất. Và hiện tại giờ con chỉ đang sống với mẹ và em trai ở đường Bình Thành ở quận Bình Tân. Và sau khi mà ba con qua đời là con đã bị sốc và rất là buồn vì con đã không thể gặp ba nữa. Và cảm xúc của con nó như là nó biến mất hoàn toàn, nó không còn được vui như ngày nào. Trước đây thì gia đình thì buôn bán quán cơm bình dân, nhưng mà bây giờ là không may đại dịch vừa qua anh đã mất rồi thì giờ còn có ba mẹ con. Bây giờ làm buôn bán nhỏ nhỏ để nuôi chúng nó thế thôi. 3 giờ là dậy xong rồi 3 rưỡi 4 giờ là ra đi chợ. Đi chợ xong rồi lấy hàng về rồi bày lên rồi bán. Còn con thì nó còn nhỏ, nó đi học thì hôm nào nó về sớm thì nó sẽ phụ. Thì nó trông hàng để cho mẹ nghỉ ngơi tí, mà hôm nào nó học thêm thì không có nghỉ. Con đi học thêm là mẹ phải làm suốt. Tôi
Quen với vợ chồng chị Chi cũng được 7-8 năm nay. Bây giờ một mình đó thì căng ra nuôi hai đứa nhỏ cho nó ăn học, cho nó thành tài. Giờ cái đường của chị còn lo cho hai đứa nhỏ còn già lắm, thấy thương lắm. Thường khi mà con đã hoàn thành việc học xong thì con thường sẽ làm những cái việc nhà cho mẹ, như là nấu cơm, rửa bát, giặt giũ, xếp chăn, xếp gối, xếp màn. Và những cái lúc mà mẹ mệt, mẹ muốn đi nghỉ thì con sẽ ra trong hàng phụ mẹ. Con mời mẹ ăn cơm, em ở nấu ăn cơm. Con tên là Trần Gia Bảo. Hiện tại con đang học lớp 420. Qua mùa dịch trước, không may bố con đã không qua khỏi. Giờ con chỉ còn mẹ con với anh con thôi. Dạ, mỗi lần con đi học về là con hay nói chuyện với mẹ để động viên mẹ, cho mẹ vui hơn, cho mẹ bớt buồn. Con cũng chỉ có muốn rằng là nhà mình đỡ nghèo hơn thôi à, cho mẹ đỡ vất vả. Bớt số 0 đúng không? Dạ. Sang một cái đơn vị mình lại phải trừ đi một con số 0. Sau một tháng dạy em Thanh Tuyền thì tôi thấy là em là một học sinh rất là chăm và rất là tích cực phát biểu trong lớp. Em học môn tiếng Anh rất là khá và cũng thân thiện với bạn bè trong lớp. Nói chung là giờ thì cứ hy vọng về con thôi, tinh thần chỉ có vậy thôi. Nhưng lúc nào cũng phải nghĩ và cố gắng làm đặng để nuôi con. Chứ còn mà bây giờ mình cứ suy nghĩ nhiều quá, sợ suy sụp tinh thần là không nuôi được hai đứa nó. Và nội thì ở xa, ngoại thì xa, không có nhờ vào ai. Chỉ có ba mẹ con ở đây với cho hàng xóm láng giềng thôi. Con muốn nói với ba là con thương ba rất nhiều. Không bao giờ con cảm thấy tự ti về cái cuộc sống khó khăn này. Vì con rất là biết ơn vì con đã được làm con của ba mẹ. Thưa quý vị, xem cái clip đó thấy Tuyền rơi nước mắt, đặc biệt là Bảo hả, khóc á, rồi mẹ khóc nữa thì tất cả mọi người đều nghẹn ngào hết. Dạ, vì con nhớ bố của con. Con nhớ bố hả? Dạ. Ngọc Châu xem xong cái đoạn phóng sự vừa rồi thì bạn thấy thế nào? Thực sự thì em cảm thấy rất là xúc động và rất là đồng cảm với lại Bảo và Tuyền, vì mà ba em thì cũng mất từ rất sớm và bản thân em thì cũng phải trưởng thành trong cái hoàn cảnh là mình bị vắng tình thương của ba, cho nên là khi mà cái sự mất mát nó xảy ra đột ngột như vậy á, thì các bạn, đặc biệt là Bảo á, sẽ phải mất rất là nhiều thời gian để mà có thể chữa lành lại được cái tổn thương đó. Bản thân em cũng hy vọng là gia đình của mình sẽ cố gắng để mà tiếp tục cái hành trình phía trước, bởi vì cả Bảo cả Tuyền đều có một tương lai đang chờ chị phải chăm lo cho các bé. Em mong chị là mạnh mẽ lên. Em thì may mắn là vẫn còn ba còn mẹ, nhưng mà em không có sống chung với ba mẹ nhiều, cho nên là cái tình thương đó nó cũng không có được gắn kết. Khi mà một gia đình đang có một cái sự gắn kết như vậy và bị mất mát đi một người thân trong gia đình thì đó là một mất mát rất là lớn. Anh cũng mong là hai em sẽ cố gắng giữ cho mình một cái tinh thần như vậy và cố gắng học thật là giỏi để có thể sau này trở thành những người tốt và phụ giúp cho mẹ. Ngày hôm nay thì gia đình đã đến với Mái Ấm Gia Đình Việt. Trước sau chúng ta sẽ có một cái giải thưởng và hy vọng là giá trị giải thưởng đó sẽ hỗ trợ giúp gia đình một phần nào đó cái khó khăn kinh tế trong gia đình. Nếu mà ta cố gắng thì ta sẽ có giải thưởng rất là cao. Và chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt chào đón gia đình chị Chi đến với ngày hôm nay. Quý Lý xin mời quý vị và các bạn, chúng ta sẽ tiếp tục đến với gia đình thứ hai. Chơi, con rửa cơm xong rồi nè. Rồi, Trang nghe rồi.
Cha đi làm giữ gìn sức khỏe nha. Rồi con ráng học ngoan. Dạ. Con tên là Nguyễn Thị Kim Ngân, năm nay con 13 tuổi, học lớp 88 ở trường Trung học cơ sở Bình Chiểu. Gia đình con hiện tại thì gồm có 5 người, có cha con, gia đình anh chị Tư với lại con. Mẹ ơi con đi học nha. Mẹ con qua đời vì nhiễm Covid vào tháng 8 năm 2021. Cha con làm thợ hồ, thu nhập của cha con không ổn định, tùy theo thời tiết nữa. Tên là Nguyễn Văn Lượm, sinh 1970. Hiện giờ đang đi làm hồ mà cũng nghỉ hoài, bệnh đau nghỉ hoài. Mà giờ hoàn cảnh mình khổ phải ráng làm chứ sao giờ. Mới đầu đi khám ở bệnh viện á, thì bị khô thận một bên, với gan, với bị hành kinh tọa, rồi nhức hai đầu gối đi không được. Có những hôm mà cha đau quá, cha không đi làm được. Khi mà con lên trường á, con rất là trằn trọc, con cứ nghĩ về cha hoài à. Nhưng mà con cũng ráng suy nghĩ tích cực lên. Tại vì bây giờ nếu mà con không chăm chú học bài thì sau này con không có một công việc ổn định để lo cho cha được. Kim Ngân là một trong 5 học sinh của trường Trung học cơ sở Bình Chiểu có ba hoặc mẹ bị mất vì Covid. Hoàn cảnh của bé thì cũng rất là khó khăn. Ngân là một học sinh có thành tích tốt trong học tập. Với cái hoàn cảnh đặc biệt như vậy thì mong muốn bé có một cái tương lai tươi sáng hơn, để sau này khi mà ra trường thì bé sẽ có một cái công việc ổn định để lo cho cha và lo cho chính bản thân mình. Chị Thư con đi học cũng rất là giỏi, nhưng mà tại vì mẹ con mất nên là chị con cũng phải nghỉ học để đi làm kiếm tiền nuôi gia đình. Con còn có 2 anh trai nữa. Ngày trước 2 anh con đi học cũng rất là giỏi, nhưng mà vì gia đình khó khăn nên là 2 anh cũng phải nghỉ học. Bây giờ thì 2 anh con đang làm thợ hồ và cũng đã có gia đình và ở riêng hết rồi. Trước đây em chưa sinh em bé thì em ra chợ đêm em bán quần áo. Còn từ khi sinh em bé thì em ở nhà lo cho con. Chồng của em là cũng đi làm phụ hồ, sáng đi sớm chiều tối mới về nhà. Em cũng không biết nói sao, nhưng mà em thấy em sợ bỏ Ngân mình lắm. Em có chồng đấy là em về bên chồng em ở, mà em sợ bỏ cha với Ngân ở đây một mình. Em không dám về. Cha con ngày trước thì lúc nào cũng đi chung với mẹ như hình với bóng vậy đó. Nhưng mà bây giờ không có mẹ nữa thì cha con rất là buồn. Trước đây mỗi lần con buồn thì con thường hay ngồi hát, nhưng mà con chưa bao giờ hát cho mẹ nghe cả, nên là con cũng ước được một lần hát cho mẹ nghe. Xem con xa trong bao khó nhau, mẹ ru con yêu thương con tha thiết, mong cho con luôn ngoan hiền, giấc no say. Vì đàn con thơ nghe bao yêu dấu, đã hy sinh cho con bao nhiêu tuổi đời. Mẹ đã bên con, mẹ đã cho con lớn lên. Con sợ một ngày cha cũng giống như mẹ. Tại vì bây giờ con mất mẹ rồi, nếu như mà con mất cha nữa là con không còn ai hết. Từ lúc mà anh con mới sinh ra là cha con phải đi làm rất là nhiều công việc cực nhọc để lo cho tụi con nữa. Là con biết bây giờ cha yếu lắm. Giờ tụi con không còn mẹ nữa rồi, tụi con chỉ còn mỗi cha thôi. Con mong cha có sức khỏe để ở với tụi con lâu dài, không giống như mẹ bỏ tụi con đi. Nói chung bản thân của tôi hồi xưa mẹ mất sớm, không được đi học hành. Bây giờ còn có mình út ráng lo cho nó ăn học tới nơi tới chốn. Và trước khi bà mất bà trói bà nói thôi, anh ráng cho nó học cho nên người. Con nghĩ con phải học
tốt hơn, luôn cả phần của anh hai, anh ba và chị Tư nữa, để sau này con còn lo được cho gia đình tốt hơn. Lại những giọt nước mắt tuôn trào, lại một hoàn cảnh vô cùng khó khăn trong cuộc sống. Trong cuộc sống này có thể nói có rất bao nhiêu bộn bề lo toan. Đôi khi chúng ta vô tình đi lướt qua nhau mà chúng ta không nhìn lại kế bên mình còn rất là nhiều hoàn cảnh khó khăn. Và chương trình Mắm Gia Đình Việt ngày hôm nay cũng tiếp tục giới thiệu đến quý vị một hoàn cảnh cũng khó khăn vô cùng. Có một cách nào đó để mình giải quyết cái việc là mình khỏi đi làm hồ không anh? Giờ mình còn sức thì ráng đi làm hồ, chừng nào ấy thì làm không nổi, nghỉ chứ sao, giờ đâu có cách nào vậy. Mấy chị em trong gia đình nó có tìm cách nào đó giải quyết cho cái việc là ba ở nhà không? Chị con nói là đợi nếu mà có điều kiện thì cho ba con ở nhà giữ cháu, chị con đi làm kiếm tiền nuôi ba. Đúng rồi, đó cũng là một phương án tốt đó. Qua chương trình thì cũng mong muốn là chú Lượm sẽ có được một cái công việc nào nó nhẹ nhàng hơn, và hy vọng là mọi người, những người nào có thể ở gần hoặc là ở đâu đó gần với chú Lượm có một cái công việc nào đó nó nhẹ nhàng hơn, có thể giúp cho chú Lượm, và chú Lượm thông qua chương trình cũng có thể có được một cái công việc mà vừa có thể mang lại thu nhập cho gia đình, và bên cạnh đó thì cũng có thể giữ được sức khỏe của mình. Chứ thực ra cái công việc làm hồ nó quá là nặng nhọc. Đúng rồi. Một người mà vừa có tuổi và cũng có bệnh trong người nữa. Ngọc Châu rất là xúc động khi mà biết đến những cái hoàn cảnh của tất cả mọi người. Và trong clip vừa rồi thì bé có chia sẻ là bé mong muốn mình có thể học thật giỏi để sau này có thể hỗ trợ và giúp đỡ cho ba. Thì Châu hy vọng là em vẫn sẽ giữ được cái niềm tin đó, giữ được cái năng lượng đó để mà sau này mình thành công, mình quay trở lại giúp đỡ, mình chia sẻ cùng với ba. Và Châu tin là nếu như em có hy vọng, em có niềm tin thì chắc chắn ngày mai sẽ là một ngày tươi sáng. Đó là hoàn cảnh thứ hai mà quý vị cũng cảm nhận được những điều khó khăn, gần như là cũng chưa biết thế nào để giải cái bài toán này cả. Rồi tôi Linh nghĩ rằng là giống như Huy nói đúng á, những cái người đang ở gần anh Lượm nè, hãy cố gắng hỗ trợ tìm một cái đường nào đó, một cái cách đáp án nào đó giải giùm ảnh thôi, chứ giờ thật ra nó cũng hơi khó đó. Ha. Nhưng mà trong chương trình này chúng tôi cố gắng là hỗ trợ một phần nào đó để anh có một số vốn, có thể mở một cái tiệm nhỏ kinh doanh, ha, buôn bán gì đó, trao nước tương, nước mắm, đường gì đó để có thể có kinh tế gia đình cũng được. Thưa quý vị, và bây giờ chúng ta sẽ đến với gia đình thứ ba. Mời quý vị hướng về màn hình. Con tên là Tân Phong Kỳ Hào, 14 tuổi, học ở trường Trung học cơ sở Nguyễn Huệ. Nhà con thì gồm có ông, có cậu con với lại con ở với em. Ba con thì ly dị với mẹ con lâu rồi, với lại mẹ con mới mất vì Covid ở năm ngoái. Mình chỉ nuôi hai đứa nhỏ chị cũng vất vả dữ lắm. Tại vì là vừa phải đi làm việc nhà cho người ta, rồi vừa chạy xe ôm. Nói chung chị cũng có việc gì là chị làm cái đó. Nhiều khi chị ở nhà trọ chị cũng phải đi lấy những cái thùng nước về chị bán để kiếm được 1.000, đỡ 1.000 để lo cho hai đứa nhỏ. Nhiều khi chị khổ thì mình cũng khổ, mà mình hỗ trợ nhau được phần nào thì hỗ trợ thôi. Chứ không thể nào mà như là mình hỗ trợ hết tất cả chị, giúp chị thì cũng không được. Thường con đi học về là vô thay đồ xong rồi ra, một là nấu cơm, rồi hai là dọn nhà cửa. Con cảm thấy là mẹ con là một người rất hiền lành, tốt bụng. Tại vì trong xóm mà có ai nhờ đồ là mẹ con cũng ra giúp. Mẹ của bé Kỳ Hào là làm tổ phó của phường 14, quận 1. Thì trong đợt dịch thì có nhiều khu bị nhiễm Covid đó, cho nên là bị cách ly. Thì mẹ của bé là ra hỗ trợ trực những cái chốt khu cách ly đó. Trong thời gian làm việc đó là cũng có hỗ trợ phường là vận động thức ăn, rau củ này nọ đi đến những cái nhà dân khi mà cái thời gian giãn cách nó xảy ra đó. Không may thì đợt đó bị nhiễm Covid. Và không bao lâu thì
đưa đi cách ly tập trung, và tầm khoảng 1 tuần báo lại là bị nặng á. Bên đó báo là đang ở tình trạng là đang nguy kịch và đang thở máy xâm lấn, gia đình cũng thấy là vậy thôi, chắc cũng an ủi là chắc cũng đang thở đó thì một thời gian sẽ bớt lại, và không ngờ là không được. Và bệnh viện bên đó báo là ngày 30 tháng 8 2021 là buổi sáng tầm khoảng 9 giờ mấy 10 giờ là bệnh viện báo giờ là trên mức đêm qua 10 giờ rưỡi tối. Khi nào là cháu của mình, khi mà mẹ nó đi cách ly á, mẹ nó ngồi đó mẹ nó khóc, kiểu như là tâm lý con nghĩ là đợt này đi con sẽ không về được. Mẹ rất còn dặn cậu, nói giờ không bỏ hai đứa con nó xuống được. Mình cũng an ủi thôi giờ đi cách ly đi, cố gắng chữa hết bệnh về nhà mà hai đứa con mới bắt đầu. Nhưng mà mình không ngờ nữa, đợt này mình đi là mình luôn, cho nên cố gắng. Bây giờ má nó cũng mất rồi, cố gắng chăm lo hai đứa nó nên người. Từ lúc mà mẹ mất tới giờ là cậu là người chăm sóc con và em của con. Phổ cho ăn cơm Phổ. Khi nào đóng phí gì không? Cái đó là nhà trường cô báo cho cô giáo. Rồi. Ông của con là người cũng hiền, nhà con đa số ai cũng hiền. Ông thì bệnh cũng nhiều mà ông không có nói. Ông uống thuốc là cũng có uống mà uống lén không có cho biết. Đồ ngon ông ngoại ăn rất là ít, nhường cho con những đồ ăn ngon. Con ăn cơm với thịt, ông thì ăn cơm với canh thôi. Con cũng nói là ông ngoại ăn thịt đi để con ăn rau cũng được. Muốn sau này con lớn lên chăm sóc ông ngoại. Quý vị thân mến, lại tiếp tục giọt nước mắt từ những người đàn ông nữa. Tôi không thể nào chịu nổi. Quỳnh Linh làm rất nhiều cái chương trình về những hoàn cảnh khó khăn, nhưng đặc biệt trong chương trình này đó là hoàn cảnh chất khó khăn lại chồng chất khó khăn hơn nữa. Và mẹ của hai bé này cũng là một người cùng với những người tuyến đầu chống dịch mà cũng đã ra đi. Không thể có một lời tri ân nào cho đủ đối với những người đã ra đi trong đại dịch Covid đó. Chú Linh xin hai mặt cảm ơn phần đóng góp của mẹ con, cảm ơn phần đóng góp của gia đình. Không có lời cảm ơn nào cho đủ với những người đã cống hiến ở tuyến đầu. Chú thấy con khóc chú chịu không có nổi luôn á. Thật ra các bé đang sống trong một gia đình nhưng cô đơn trong chính gia đình đó. Bởi vì hai bé gần như mồ côi. Mẹ thì mất trong đại dịch, còn có ba thì... Em nghĩ là mỗi người một cuộc sống, mỗi người một số phận, và mình sẽ phải đón nhận cái cuộc sống của mình như thế nào đó. Anh hy vọng là dù có như thế nào thì em cũng sẽ cố gắng, tại vì bản thân mình khi đã có mặt trên đời này rồi thì mình sẽ phải sống thật là tốt. Mình phải làm những điều tốt. Anh rất là xúc động khi mà em chia sẻ cả gia đình em ai cũng hiền hết. Thì anh rất là quý những người có cái tính cách như vậy. Châu ơi, anh nghĩ em ra đây đứng với bé đi nào.
Bé đang cần sự động viên và chia sẻ của những người lớn đó. Thật ra bây giờ á, trong giọt nước mắt này mình không biết gì, mình chỉ có những cái ôm thật chặt, những cái sự chia sẻ để họ có thể có một cái năng lượng nhiều hơn thôi. Thực ra thì để mà chia sẻ thì nó quá nhiều cảm xúc để mà Ngọc Châu có thể chia sẻ với mọi người. Nhưng mà hai em có ước mơ gì không? Sau này mình sẽ làm gì? Dạ em thì ước mơ là vận động viên cầu lông. Vậy là em chơi cầu lông giỏi lắm đúng không? Còn em, ước mơ của em là gì? Anh chưa biết hả? Bây giờ mình học giỏi không? Khá đúng không? Học lớp mấy rồi nhỉ? Dạ con học lớp 6. Lớp 6. Vậy là 6 năm liền là học sinh khá đúng không? Dạ. Rất là ngoan, nghe cách trả lời là thấy rất là ngoan. Thực sự chị cũng muốn chia sẻ đó là các em hãy nhớ là xung quanh chúng ta còn rất là nhiều người luôn sẵn sàng giúp đỡ các em. Nếu như mà các em có gặp khó khăn hay là cái gì đó trong cuộc sống mà mình cần sự giúp đỡ thì đừng có ngại chia sẻ. Chắc chắn là mọi người sẽ giúp được em không ít thì nhiều. Không vật chất thì cũng sẽ là một tinh thần rất là lớn. Và hôm nay chị Ngọc Châu ở đây sẽ là một người luôn luôn sẵn sàng giúp đỡ cho hai em nếu như hai em gặp khó khăn gì. Hay quá. Công việc của chú thì mỗi tháng mình được bao nhiêu tiền vậy chú? Dạ 2,2 triệu. 2,2 triệu. Bây giờ phải lo cho sức khỏe của mình vừa lo cho cháu nữa. Vậy trong gia đình có bao giờ mà thiếu thốn rất là nhiều thứ không? Thì cũng phải cố gắng. Cố gắng hả? Rồi thấy hai đứa nhỏ thấy thương quá, giờ nó cũng chưa có một cái tương lai gì hết trơn á. Quan trọng nó học phải học thật giỏi và đừng bao giờ cho cháu nghỉ học ở ngoài ha. Cũng phải cố gắng. Rồi hôm nay thì gia đình cũng sẽ cố gắng nỗ lực mình vượt qua thử thách, cố gắng vượt qua tất cả mọi thứ nha. Bây giờ chúng ta bỏ tất cả những nỗi buồn đi. Hôm nay là ngày phải nói là ngày vui để chúng ta có tinh thần để chiến thắng. Chỉ có chiến thắng chúng ta mới có được một tương lai tươi sáng thôi. Chúng ta đừng có ngại chia sẻ gì cả. Ai cũng đi lên từ khó khăn. Có những lúc chúng ta tưởng chừng chúng ta là những người tận cùng luôn đó. Nhưng đừng có nản chí, đừng có sợ hãi. Chúng ta phải bằng mọi cách biến cái không thể thành cái có thể để chúng ta vươn tới một tương lai tốt đẹp. Kính thưa quý vị, trước khi đến với chương trình thì Quyền Linh xin mời quý vị đến với một tiết mục và văn nghệ để chúng ta có thêm tinh thần để đến với chương trình Mái Ấm Gia Đình Việt. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với một bài hát của nhạc sĩ Bảo Chấn. Bài hát mang tên Một Ngày Mùa Đông với tiếng hát của điều dưỡng Ngọc Hà. Rồi một ngày trời không biết xanh, rồi một ngày hàng cây vắng tanh, và cơn gió mang mùa đông tới cuốn bay theo đám lá vàng rơi. Bậc cỏ này giọt sương đã tan, bậc thềm này còn in dấu chân. Mùa đông tới em chờ anh mãi, là hoa thu xuân này đã u tàn. Giờ đây em biết đã mất anh rồi đấy. Ngày mùa đông đến ngày vang xa tiếng mưa phùn say. Lòng em đau đớn nhưng trái tim vẫn như thầm nói còn im mãi. Giờ đây rồi đấy. Ngày mùa đông đến nghe vang xa tiếng mưa phùn rơi. Lòng em đau đớn nhưng trái tim vẫn như thầm nói em mãi yêu anh. Rồi một ngày trời không biết xanh, rồi một ngày hàng cây vắng tàn, và cơn gió mang mùa đông tới cuốn bay theo đám lá vàng rơi. Bậc cỏ này giọt sương đã
ngã tan. Bậc thềm này còn in dấu chân. Mùa đông tới em chờ anh mãi, là hoa thu sang nay đã ô tàn. Giờ đây em biết đã mất anh rồi đấy. Ngày mùa đông đến nghe vang xa tiếng một phút say. Lòng em đau đớn nhưng trái tim vẫn như thầm nói. Còn yêu mãi. Giờ đây em biết đã mất anh rồi đấy. Ngày mùa đông đến nghe vang xa tiếng một phút say. Lòng em đau đớn nhưng trái tim vẫn như thầm nói. Em mãi yêu anh. Giờ đây em biết đã mất anh rồi đấy. Ngày mùa đông đến nghe vang xa tiếng một phút say. Lòng em đau đớn nhưng trái tim vẫn như thầm nói. Còn yêu mãi. Giờ đây em biết đã mất anh rồi đấy. Ngày mùa đông đến nghe vang xa tiếng một phút say. Lòng em đau đớn nhưng trái tim vẫn như thầm nói. Em mãi yêu anh. Mãi yêu xa đời. Mãi yêu xa đời. Ngày mai con sẽ lớn lên. Mãi ấm gia đình. Vẹn nguyên con không thể quên. Thưa quý vị thân mến, quên đi những nỗi buồn, quên đi những giọt nước mắt, quên đi những nỗi đau trong cuộc sống. Hãy hướng về phía trước, hãy vui lên nào. Và bây giờ chúng ta sẽ cố gắng vì ba gia đình này. Hai bạn sẽ có nhiệm vụ là thổi bong bóng và để vô cái ly này, đem lên kia. Sau 1 phút 30 giây làm sao có đủ 10 cái ly mà không được dùng tay. Nếu như các bạn chiến thắng được điều đó thì các bạn sẽ giúp được ba gia đình rất nhiều. Ba gia đình sẽ vượt qua thử thách của chương trình. Các bạn mà không thắng cái này á thì ba gia đình sẽ khó khăn lắm. Quyền ưu tiên là gì? Quyền ưu tiên là được chuyển 2 lon một lần. Wow. Được hay không là cho các bạn nha. Được. Được không? Chắc chắn được. Chắc chắn. Và bây giờ 1 phút 30 giây với Hoa hậu Ngọc Châu và Trần Anh Huy bắt đầu. Hay quá, hay quá luôn. Để chút rớt rồi. Không được, làm lại từ đầu. 1 cái ly rồi. Cố gắng mình giữ hơi để cho đừng có đất ly giữa chừng. Đúng rồi đó. Theo dõi Hoa hậu đi thôi. 3 cái ly, hay lắm. Đúng rồi. Còn 7 cái nữa. Ráng lên kéo tôi để giãn cái bóng ra. Hôm nay chúng ta sẽ thấy Hoa hậu thổi bong bóng qua coi thổi bong bóng. Cố lên. Trời ơi, rớt rồi. Ráng giữ hơi Ngọc Châu ơi. 5 cái ly rồi. Còn 5 cái nữa. Trời ơi, 50 giây rồi. Nhanh lên. 40 giây nữa thôi. Có chừng thua nha. Cố lên. 2, 4, 6, 7 rồi, còn 3 cái nữa. 3 cái nữa còn 30 giây cuối cùng. Chỉ còn có 28 giây thôi. Cố lên. 25 giây. 20 giây. Còn 1 cái cuối cùng. 15 giây. 15 giây. 10 giây. 10 giây. 5, 4, 3, 2. Oxy, tiếp oxy mọi người ơi. Tiếp oxy. Trời ơi. Bây giờ mình sẽ đếm ly nha. 2, 4, 6, 8, 10. Yeah. Chưa. Còn đâu đủ. Thành công bước đầu. Thành công bước đầu 1 bước rồi. Chờ kết mà quả. cái này 2 phút đó là thua. Chờ kết quả bước sau. Còn bây giờ quan trọng là mấy phút nè. Trời ơi. Đọc giùm tôi cái nha. 2, 3. 1 phút 20
rồi. Như vậy là cả ba gia đình ngày hôm nay chúng ta sẽ nhận được quyền ưu tiên của chương trình. Đó là gì? Mời cả ba gia đình đọc đi. Trần Anh Huy và Ngọc Châu đọc lớn lên. Được di chuyển 2 lon 1 lon. Chúc mừng. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với trò chơi cùng với ba gia đình, đó là xếp tháp ly. Quý vị thân mến, và bây giờ ba gia đình sẽ tham gia thử thách đầu tiên. Đây là thử thách hết sức là quan trọng. Sau 2 thử thách, nếu gia đình nào có số thời gian càng thấp càng tốt, chúng ta có thời gian thấp nhất, chúng ta sẽ là gia đình chiến thắng. Và gia đình chiến thắng sẽ bước vào vòng trong để rút những bản logo của chương trình. Ở trong mỗi bản logo có giá trị giải thưởng rất là cao. Chính vì thế nên cả ba gia đình, tất cả thành viên và những người hỗ trợ đều phải nỗ lực hết sức mình. Thử thách đầu tiên là gì? Chúng tôi có những cái lon ở đây và các bạn phải di chuyển, không được dùng tay mà phải dùng cái đũa gấp này. Gấp cái này, di chuyển qua bên vị trí phía bên kia theo cái định hướng của chúng tôi, vượt qua các chướng ngại vật và về trên bàn kia và xếp một cái tháp lon như vậy đó. Tất cả sẵn sàng chưa? Chuẩn bị. Kiểm tra đồng hồ cho chú Quỳ Linh. Số mấy? Không đúng không? Thời gian 3, 2, 1, bắt đầu. Di chuyển. Nào, không được dùng tay. Ba gia đình, 3 cái tháp. Nhanh lên nào. Di chuyển. Leo vô cái gáo dừa này. Đúng rồi. Nhanh lên. Leo có dừa đi. Vượt qua các chướng ngại vật. Đi nhanh lên. Đua nhau càng nhanh càng tốt. Đua lên nào. Đó, hay lắm. Đúng rồi đó bạn. Đúng rồi. Vượt lên. Cố lên. Đúng rồi. Chúng ta phải nỗ lực như thế đó. Rồi. Cố lên. Rồi, vượt qua chướng ngại vật luôn. Leo qua. Nhanh lên, cố lên nào. Cố lên. Đó. Càng nhanh càng tốt. Mỗi đội chúng ta phải có sự nỗ lực nha. Rồi, xếp đi. Phải dùng tay xếp. Xếp làm sao một cái tháp thế này nha. Nhanh lên. Nhanh lên con. Cố lên. Càng nhanh càng tốt. Cố gắng lên người hỗ trợ nào. Cố lên. Chạy nhanh. Chỉ có chạy thôi. Nếu như chúng ta dừng lại thì chúng ta sẽ là người thua cuộc đó. Thành ra là bất cứ một cái trở ngại nào cũng phải vượt qua nha. Bây giờ là 1 phút 30 giây rồi. 1, 2. Còn một cái lon cuối cùng nữa. Nó thở cái là bay cái lon luôn. Từ từ, bình tĩnh nào. Bình tĩnh, từ từ. Cẩn thận em ơi. Đến với lon cuối cùng. Cẩn thận, coi chừng nó ngã. Sắp xong rồi. Coi chừng nó ngã nha. 3, 2, 1. Gia đình hoàn thành đầu tiên là 2 phút 46 giây. Gia đình tiếp theo. Còn gia đình thứ ba thì vẫn đang lay quay, chưa được gì hết. Cố gắng lên nào. Đồng hồ vẫn đang chạy. Tuyệt vời. 2 phút 57 giây. 2 phút 57 giây. Còn gia đình thứ ba. Chạy, đúng rồi. Từ từ, cẩn thận. 3. Hồi hộp quá. 1. Cố gắng càng nhanh càng tốt. Nhẹ nhàng thôi, nín thở. Chừng cái lon nó bay qua đây, qua đây. Bình tĩnh. Thời gian gia đình cuối cùng là 3 phút 25 giây. Không sao cả. Đó là chỉ thử thách đầu tiên thôi. Một chút xíu Quỳ Linh sẽ mời Hoa hậu Ngọc Châu cùng với Trần Anh Huy sẽ hỗ trợ cho gia đình mình để mình có thể vươn lên ha. Và bây giờ xin mời quý vị và các bạn, chúng ta sẽ đến với thử thách thứ hai. Xin mời Trần Anh Huy và Hoa hậu Ngọc Châu. Quý vị thân mến, ở vòng chơi đầu tiên, ba gia đình đã vượt qua một cách xuất sắc nhờ 2 người nổi tiếng. Đây là vòng quan trọng nhất luôn. Bởi vì nếu như chiến thắng được vòng chơi này thì gia đình nào có số thời gian thấp nhất thì gia đình đó sẽ bước vào vòng trong với những logo giá trị giải thưởng rất cao của chương trình. Chính vì thế nên cần sự nỗ lực của hai bạn rất nhiều. Đây là thử thách
nếu như các bạn chiến thắng thì gia đình sẽ giảm được một nửa cái khó khăn trong thử thách kế tiếp. Mà thử thách này là thử thách quan trọng đối với gia đình của họ đó nha. Trần Anh Huy và Hoa hậu Ngọc Châu phải lấy được quyền ưu tiên này bằng cách là các bạn sẽ ăn 10 quả quýt. Mà ăn trong vòng 1 phút 30 giây. Mời hai bạn kiểm tra đồng hồ để hỏi nói tôi ăn gian. Dạ không nha. Làm sao dừng lại như hồi nãy nha. Chứ vượt qua phút 30 giây không được nha. Cổ vũ mọi người ơi. Nè 10 quả đúng chưa? Ăn hết vô đây nha. Dạ. Để giành quyền ưu tiên này. Chuẩn bị. Quýt này ngọt lắm. Ăn đi rồi hiểu ha. Tôi tính hết rồi. Hồi sáng tôi mua quýt ở vườn chanh. Chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. Không chừng ngạn nha Quy. Từ từ. Ngạn mà có mắt trợn tròng lên á. Đợi lần tôi thấy Hoa hậu ăn quýt nhanh vậy á. Ngọt hay chua? Cố lên. Bữa nay tôi tăng lên một mức luôn Trần Anh Quy rồi đó. Được ngã sát không? Nhanh lên không được ngã nuốt hết. Cố lên. Nhanh lên. 30 giây rồi. Còn 5 cái nữa. Cố lên. Còn 15 giây. Cố lên chị Châu ơi. Còn một cái cuối cùng. Cố lên. Trời ơi, nhường nhau ăn nữa. Hết. Cố lên. 9 giây. 5 4 3 2 1. Hết thời gian. Chưa thấy ai mà tham ăn như hai người này hết á. Ăn sao mà ngấu nghiến. Ăn quýt ta phải lột từ từ nhẹ nhàng, ta thưởng thức muối quýt. Coi thần thái hai đứa kìa. Coi vậy rồi ai dám ăn quýt nữa. Chó rồi. Kể từ ngày hôm nay nói không với quýt nha. Bây giờ mọi người hy vọng mọi người có thể hiểu được cái nỗi lòng của em. Nó chỉ muốn chực chào đó thôi. Ủa sao nãy nói dễ? Trời ơi. Em không nghĩ là nó khó như vậy anh Linh à. Quyền Linh ăn đi Quyền Linh ơi. Ăn đi. Bây giờ trước khi mà mình đến với kết quả thì mình sẽ cho anh Linh trải nghiệm thử cái quýt này hay không. Và quan trọng hơn hết là anh Linh sẽ thực hiện là ăn hết cái quýt này trong vòng 5 giây. Mọi người ủng hộ hả? Ủa mấy người phái tôi ăn lắm hay sao? Bây giờ tụi em sẽ cho quyền trợ giúp lại tụi em lột sẵn vỏ luôn. Trời đất ơi, ăn quýt có gì đâu mà khó. Ủa lựa trái vàng vàng kia kìa, trái chín kia kìa. Không, trái xanh nó mới là ngọt, còn trái vàng là nó chua. Hồi nãy Châu mới nói đó, Linh nghe không? Trái vỏ vàng nó chua lắm. Vậy hả? Vỏ xanh nó mới ngọt. Hồi nãy Linh cũng nói vậy luôn. Đó. Trời ơi. Đây bonus quyền trợ giúp. 5 giây đúng không? Dạ. Mọi người cùng đếm nha. Chuẩn bị 3, 2, 1 bắt đầu. 1 2 4 Hên đó. Hên cho 3 gia đình đó. Hên cho 3 gia đình là anh Linh không trợ giúp, chứ anh Linh trợ giúp là đâu có được. Ý chết, mình cũng chưa biết thời gian của mình là như thế nào nữa. Ngọt không? Mọi người có thể biết được trái quýt này nó ngọt như thế nào. Đây, anh hiểu cảm giác quen chưa? Cảm giác như thế nào ạ? Đứa nào sáng đi mua chanh vậy? Ai rồi sáng đi mua chanh? Trời ơi nó chua. Nó chua trời đất biết luôn. Chua lè. Ăn mà chảy nước mắt luôn vậy. Với cái độ chua này mà em đã quên đi luôn cái vị giác của mình để em có thể cố gắng hoàn thành 10 trái quýt. Không phải nói là 10 trái chanh. 10 trái chanh trong khoảng thời gian bao nhiêu phút thì em cũng chưa biết. Nhưng vừa lòng mấy người chưa? Quên đi cái vị chua đó rồi. Vừa lòng chưa? Ok chưa ạ? Ok chưa? Ok chưa? Cảm ơn hai người nghệ sĩ thân thương của chúng ta.
đã cố gắng nỗ lực để giúp cho 3 gia đình giảm đi một nửa khó khăn. 1 phút 39 giây. Gương mặt không đáng tin. Không đáng tin hả? Không đáng tin anh Linh ơi. Rồi đọc đi nào, đọc đi nào. 1 phút 28 giây. 28 giây, 1 phút 28 giây thưa quý vị. Chúc mừng cả 3 gia đình. Chúc mừng cả 3 gia đình rồi. Như vậy là chúng ta đã có được quyền ưu tiên. Thưa quý vị, 1 phút 28 giây. Chúc mừng cho 2 nghệ sĩ. Và bây giờ quyền ưu tiên lần thứ 2 thuộc về cả 3 gia đình. Chúc mừng. Đó là được giảm 10 quả con. Hôm nay gia đình được 15 triệu, 20 triệu hay là mấy chục triệu đó thì cũng cảm ơn các bạn rất là nhiều. 100 điểm. Bây giờ mời đại diện 3 gia đình ra ngoài đây, chúng ta bề trắng ra bề đen. Ai thua là chơi trước, ai mà ở giữa là chơi nhì, rồi ai mà chiến thắng là chơi ba. Đây, bây giờ bàn tay trắng bề đen nè. Tay trắng tay đen mất tiêu. 1 đen. Đi trước, thua là đi trước. Thua là thi trước. Rồi. Còn 2 người quánh tù xì. Kéo búa bao. 2, 3. Quánh tù xì ra cái gì ra cái này. Rồi, kéo thua thi thứ 2. Vậy là gia đình con sẽ thi cuối cùng để có nhiều kinh nghiệm hơn. Gia đình này sẽ thi thứ nhì, không? Rồi bây giờ chúng ta sẵn sàng chưa? Nào chúng ta tất cả 3 gia đình ta để tay vào nào. Chúng ta la ve thật to nào. Mời cả 3 gia đình. Mình chuẩn bị xuất phát nha. Vô một cái thật to nào. 1, 2, 3. Yeah! Bây giờ tất cả đã sẵn sàng. Gia đình có nhiệm vụ là buộc 10 cái quả còn. Đáng lẽ phải 20 quả nhưng mà này bởi vì nhờ 2 nghệ sĩ của tôi đã hỗ trợ được 10 quả rồi. Buộc 10 quả thôi. 10 quả sau đó chúng ta chỉ cần ném có 5 quả lọt qua cái vòng đó thôi là chúng ta dừng thời gian lại cho cả nhà đọc đồng hồ. Nào. Kiểm tra đồng hồ. 000 nha. Chuẩn bị 10 quả còn. Tất cả chúng ta cùng ủng hộ gia đình đầu tiên ngày hôm nay. 3, 2, 1, bắt đầu. Cố lên, cố lên, cố lên. Nào. Cố lên. Làm sao chúng ta buộc càng nhanh càng tốt. Bởi vì đây là nhanh lên em ơi. Em ném đi. Người nào buộc thì buộc, người nào ném thì ném. Wow. Trời ơi, mém vào rồi. Chưa vào. Cố lên, bình tĩnh. Em được vô cho anh, em được vô. Chưa được vào. Buộc nhanh lên em, buộc nhanh tay lên. Đủ 10 cái đi, cái lỡ phải có 10 cái mới chiến thắng được. Cái này bị chọc ra ngoài rồi. Từ từ, bình tĩnh thôi, canh từ từ. Rồi, không vô. Chưa được. Định mấy cái rồi. Cố gắng đếm 10 cái nha, 10 cái mới đủ nha. Chưa mà. Không được luôn. Cột nhiều dải vô cho nó nặng á, nó nặng rồi bay cao được. Nhiều vải cho nặng chính xác luôn. Huy nói đúng đó Huy. Đừng để ít quá nha, bên kia là mấy rồi? 3, 6 rồi. Nặng tay lên. 4 cái nữa. 6. Wow. 1 rồi. Rồi Huy và Châu vào đi. Đúng vào cái vòng đó luôn. 2 rồi. 2 rồi nha. Cố gắng lên. 3. 4 trái rồi ạ? 3 thôi, mới có 3 à. 3 à. Cố gắng lên. Mới 3 thôi. Ôi ơi, chút xíu là 4 4. 4 rồi. 5 rồi. 4 rồi. 4 rồi. 5 chưa? 5 rồi. 5 rồi. 6. 5 rồi. Dừng lại. Chúc mừng gia đình đầu tiên. Chúng ta đã hoàn thành được nhiệm vụ của mình. Và 2 gia đình sau mình giới rút kinh nghiệm nha. Chúng ta sẽ đến với gia đình thứ 2. Xin mời quý vị. Chúng ta sẽ tiếp tục với gia đình thứ 2. Cố gắng lên còn nha. Mình thi thứ 2 mình có nhiều kinh nghiệm hơn nữa. Rồi, chuẩn bị. Thời gian dành cho đội thứ 2. Bắt đầu. 4 người 4 cái liền lập tức. Đúng rồi, không để tay mình ngừng lại đây, có cái dây đâu, cái dây mình dừng lại nha. Rồi anh em, 3 quả liên tiếp. Quăng rồi, vào luôn. Sao biết đâu vô sao? Vô, trời ơi. Tiếp luôn. Ráng buộc cái nào nặng cho nó dễ. 3 rồi. Rồi, tiếp lên. Rồi, Huy em vô đi. Vô được, thủ rồi nè, thủ rồi nè. Nhanh lên. Không được luôn. Cố gắng lên. Vô. Không vô. Ném về anh ơi. Vô. 1 trái. Mới có 2 à, cố lên.
mạnh lên Châu. Đâu rồi mà. 3 rồi, cố gắng lên. Rồi nó người ta đứng 2 trái nữa. 3 rồi, còn 2 cái nữa. Trời ơi, mạnh lên. 4 rồi, còn 1 trái nữa thôi. 4 rồi đúng không? Cái nữa, đâu rồi? 5 rồi. Yeah. Chúc mừng gia đình thứ hai. Như vậy là họ đã hoàn thành nhiệm vụ xuất sắc. Còn thời gian không biết là bao nhiêu, cho chờ xem. Còn bây giờ Quỳnh xin mời gia đình cuối cùng. Gia đình cuối cùng, chúng ta đã xem hai gia đình kia rồi. Hồi nãy gia đình đầu tiên thi là áp lực. Bây giờ chính chúng ta mới là người áp lực. Bởi vì gia đình đầu tiên cũng khá nhanh. Gia đình chúng ta phải làm sao vượt qua gia đình đầu tiên đó thì chúng ta có khả năng chiến thắng. Bây giờ mình kiểm tra đồng hồ. Dạ không. Không. Và bây giờ gia đình cuối cùng trong ngày hôm nay. 3, 2, 1, bắt đầu. Nhanh lên. Buộc chặt tay. Cố lên các bạn ơi. Cố lên. Cột thiệt chắc tay luôn. Rồi đúng rồi. Cái dây cột cái này lại em. Cột cái này lại. nào bự chặt đúng rồi thì ném nó chính xác. Đúng rồi. Không vội đâu. 1, 2, 3, 4 nè, 5 nè. Rồi. Hết giải rồi, đâu có được cho thêm. Rồi ném luôn đi anh, ném luôn. 6, 7. Chia làm 2 là được. Chia làm 2 đi anh. 5, 4, 3, 2, 1 chạy. Chưa đưa tới ném vào đây không? 1 trái. Thôi được rồi. Tiếp tục. Tưởng đâu 2 trái. 2 rồi. 3. Trời ơi. 2 thôi. Trái to nè dưới chân. Mới có 2 thôi, ráng đi. Trời ơi, sao chúng cái cột hoài vậy? Ráng lên. Dưới chân. 3 trái. 3 rồi. Bình tĩnh. Còn 2 nữa. Dưới chân anh. 4 rồi. Yeah. Chưa hả? Chưa. Vô. Không vô. Vô rồi, dừng lại. Chúc mừng. Rồi, một tràng pháo tay chúc mừng gia đình cuối cùng. Mời cả ba gia đình ta trở lại để công bố kết quả. Bây giờ chúng ta sẽ đến với câu hỏi dành cho khán giả đang có mặt tại phim trường. Mỗi câu hỏi chúng ta trả lời đúng sẽ nhận được một chiếc áo. Câu hỏi đầu tiên: con gì mà đầu dưới nước, đuôi trên rừng? Con voi. Nó có cái giò. Con voi sai rồi. Rồi đưa chị kia. Đưa cái chị kia kìa. Cá voi chính xác. Câu số 2: tỉnh nào ở nước ta nổi tiếng có 2 mỏ vàng rất lớn? Rồi mời cô. Quảng Nam. Rồi chúc mừng, mỏ vàng đã đoán chính xác. Quảng Nam. Bài vọng cổ tình anh bán chiếu, chàng trai bán chiếu ở đâu? Rồi mời chị áo vàng nè. Dạ tình anh bán chiếu ở Cà Mau. Cà Mau, về Cà Mau lãnh áo nha. Bạc Liêu lộn. Về Bạc Liêu lãnh áo luôn. Hả? Rồi mời cô phía sau kìa. Do chú Út Trà Ôn nhưng mà ở ngã 7. Ngã 7 chính xác. Ngã 7. Câu hỏi tiếp theo: lô hội là tên gọi khác của cây gì? Trời ơi nó dễ. Cây gì? Rồi mời con trai đeo kiến nè. Đó. Dạ cây nha đam. Cây nha đam. Chúc mừng con. Chính xác. Câu tiếp theo: nhân vật Lý Thông trong truyện cổ tích Thạch Xanh làm nghề gì? Làm nghề gì? Nghề gì? Áo đỏ nghề gì? Dạ làm nghề bán rượu. Chính xác, chúc mừng luôn. Phải nói chúng ta vượt qua một cái thời gian cũng khá vui, nhưng cũng khá áp lực.
Và cũng cảm ơn những cái năng lượng của Hoa hậu Ngọc Châu cùng với Trần Anh Huy. Giờ chúng ta đã nỗ lực hết sức mình để truyền đến cái tinh thần, một cái năng lượng thật là tuyệt vời cho những thành viên trong cả 3 gia đình ngày hôm nay. Mỗi gia đình chiến thắng chính bản thân của mình, chiến thắng chính thời gian của mình và chiến thắng chính gia đình của mình. Chúng ta xem đây là một cuộc trải nghiệm hết sức là thú vị. Và trong cuộc sống cũng thế, miễn làm sao chúng ta không cần chiến thắng ai cả, mà chúng ta chỉ chiến thắng chính thời gian, chính bản thân của mình và chính hoàn cảnh của mình là được rồi. Gia đình đạt được con số thời gian là 6 phút 38 giây. Gia đình đạt thời gian kế tiếp là 6 phút 15 giây. Gia đình có thời gian thấp nhất là gia đình sẽ bước vào vòng trong, đó là thời gian 5 phút 27 giây. Gia đình nào sẽ có 5 phút 27 giây đây? Chúng ta sẽ biết ngay bây giờ. Gia đình đầu tiên đó là 6 phút 38 giây. Chúc mừng gia đình nhận được giải thưởng là 15 triệu đồng. Đó là gia đình Chú Tường. Rồi gia đình chú Tường bước lên một bước. Hôm nay thật ra là mình không gặp may mắn từ những giây phút đầu tiên cho đến vòng chơi thứ hai luôn. Không sao cả, bởi vì xung quanh chúng ta còn rất là nhiều điều tốt đẹp. Xung quanh chúng tôi sẽ cố gắng hỗ trợ thêm cho gia đình nhiều hơn nữa. Và gia đình ngày hôm nay sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 15 triệu đồng. Cảm giác của con thế nào? Dạ vui. Vui? Dạ. Hả? Đúng không? Dạ. 15 triệu đó so với gia đình mình lúc này thì một con số cũng không phải nhỏ đâu con ha. Dạ. Và hy vọng rằng con sẽ cố gắng nỗ lực nhiều hơn nữa trong cuộc sống để có thể hỗ trợ cho gia đình của con. Chúc mừng gia đình. Bây giờ mình lui về phía sau một chút. Bây giờ chúng ta sẽ công bố hai gia đình còn lại. Gia đình nào được 20 triệu và gia đình nào sẽ là gia đình được bước vào vòng trong để đến với những logo của mái ấm gia đình Việt. Gia đình còn lại là 6 phút 15 giây và 5 phút 27 giây. Xin chúc mừng gia đình. Gia đình có số phút 5 phút 27 giây sẽ bước vào vòng trong để nhận giá trị giải thưởng từ những bản logo của mái ấm gia đình Việt. Ở đó giá trị giải thưởng sẽ khá cao. Và bây giờ tôi xin công bố gia đình có thời gian thấp nhất, đó chính là gia đình của anh Lượm. 5 phút 27 giây. Chúc mừng gia đình của anh Lượm. Gia đình đạt giải nhất trong ngày hôm nay 5 phút 27 giây. Cảm xúc của con như thế nào hả con gái? Con hãy chia sẻ một vài suy nghĩ, hoặc là em cũng được, em hãy nói đi một vài suy nghĩ của mình trong giây phút này. Nói đi em trai. Em rất là vui. Hả? Em rất vui. Em rất xúc vui động. đúng không? Anh Lượng con đã khóc rồi. Vui, nào hãy ôm quá. ba của mình đi con. Trong giây phút chiến thắng này với cả gia đình, nào tất cả nghệ sĩ hãy lan tỏa tình yêu thương của mình, hãy ôm thật chặt. Trong giây phút này chỉ có những cái ôm thật chặt mới chia sẻ tất cả những cảm xúc của tất cả chúng ta. Và chúc mừng cho gia đình cuối cùng, đó gia đình về thứ hai nhận được 20 triệu đồng, đó là gia đình của chị Chi. Thật vui lên nào, gia đình Chi sẽ nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng. Tuyền ơi, cảm giác của Tuyền như thế nào ngày hôm nay mình nhận được giá trị giải thưởng là 20 triệu đồng? Dạ, với số tiền 20 triệu đồng thì con thấy chương trình hôm nay rất là vui. Tại vì số tiền cũng khá là lớn để có thể trang trải cuộc sống của gia đình con. Ngày hôm nay chị nhận được giá trị giải thưởng 20 triệu đồng thì chị thấy thế nào? Cũng rất là mừng anh ạ. Chúc gia đình chị thật nhiều sức khỏe, thành công hơn nữa nha. Và một lần nữa thì tất cả ba gia đình chúng ta hãy cùng đến ôm chặt lấy nhau nào, tạo thành một sức mạnh của tất cả gia đình trong mái ấm gia đình Việt.
Thưa quý vị, giây phút này đây, giây phút tràn ngập những yêu thương, giây phút tràn ngập những chia sẻ, giây phút mà chúng ta hãy cùng nắm chặt tay nhau, ôm thật chặt nhau để vượt qua giông bão trong cuộc sống. Hãy hướng về phía trước. Thưa quý vị, chúng ta vừa trải qua những giây phút hết sức là vui và cũng hết sức là vất vả. Nhưng mà không sao, đó chính là nỗ lực để chúng ta vươn lên trong cuộc sống này. Và ngày hôm nay cũng thế, gia đình cuối cùng là gia đình đã chiến thắng, đã vượt qua những áp lực khó khăn đó. Còn bây giờ sẽ là một áp lực khó khăn cuối cùng, là chúng ta sẽ di chuyển nước, vượt qua cầu khỉ, vượt qua các chướng ngại vật và đến cái hũ cuối cùng ở kia. Các bạn làm sao để đổ đúng cái mực nước chúng tôi đã định hình sẵn rồi. Có bao nhiêu thời gian tính bấy nhiêu. Thời gian càng thấp chúng ta càng nhiều bảng, còn thời gian càng nhiều chúng ta sẽ càng rút ít bảng. Có đôi khi thời gian nhiều quá, vượt qua 10 phút chúng ta có một bảng một thôi. 5 4. Hú hồn. Anh Linh đừng có làm em hú hồn. Em đang rất là tập trung. 3 2 1 bắt đầu. Mỗi lần 3 cố gắng giữ nguyên vị trí, đừng để rớt nước xuống là được rồi. Cố lên đổ nhiều quá. Từ từ thôi. Cố gắng luôn con gái. Nào, đừng để đổ nước là được. Được rồi, đầy quá đổ. Đó, vượt qua cố lên. Vượt qua nỗi sợ hãi, vượt qua những khó khăn trong cuộc sống, vượt qua tất cả. Cố lên chị Châu ơi. Cố gắng đừng đổ nước. Cố lên. Tất cả như mình đang đi thi hoa hậu thôi, coi như mình đang đi trên sàn cắt quét, bước qua các chướng ngại vật. Đúng rồi, vượt qua. Cố gắng đó, đi như là đi người mẫu vậy đó. Vượt qua chướng ngại vật và đổ nước vào. Càng nhanh càng tốt. Cố lên. Làm sao chúng ta cố gắng đừng đổ nước hay lắm Ngọc Châu. Bây giờ Ngọc Châu không có đổ miếng nào. Đổ nước vô. Vô đây mà cô đi đâu vậy con? Quýnh nè hả? Đó, coi chừng đổ ra ngoài nha. Con đổ vô trong, đừng đổ ra ngoài. Chạy về nhanh lên. Đổ đi. Hay quá. Cao quá vậy. Nhiều vô. Tốt. Chỗ nào chúng ta chạy được thì chạy thôi. Cố lên. Rồi, được rồi, gần tới rồi. Một vòng nữa là xong, coi chừng ra ngoài. Thắng lại. Một ơi. Vẫn còn nước trên đây á. Rồi, một vòng nữa là xong. Một vòng nữa là được. Nhanh lên nào. Gần tới đích rồi các bạn ơi, cố lên. Một chút xíu nữa thôi. Một chút xíu nữa thôi là được. Nào. Đáng luôn Quy ơi, còn có Quy nữa là xong Quy ơi. Còn có Quy nữa là xong. Còn có Quy nữa là xong. Đổ vô. Yeah. Quý vị thân mến, chúng ta sẽ công bố kết quả. Theo quy định của ban tổ chức thì 2 phút là 8 bảng, 3 phút là 6 bảng, 4 phút là 4 bảng, trên 4 phút là 3 bảng, 6 phút là 2 bảng. Đó, cứ như vậy nha. Chúng ta bắt đầu công bố. Và như vậy, gia đình đã dừng lại 8 bảng, 6 bảng, 4 bảng, 2 bảng, 3 bảng hay 1 bảng. Tôi xin công bố đồng hồ dừng lại 4 phút 20 giây. Như vậy là gia đình chúng ta nhận được 3 bản logo của chương trình. 4 phút thì 4 bản, nhưng hơn 4 phút thì chỉ có 3 bản thôi.
Không Thôi, sao. không sao, mình được 3 ba bản cũng được rồi, đúng không? 3 bản. Bây giờ 3 bản mình lựa bản nào nhiều nhất. Chính xác như vậy luôn. Nào, mời chúng ta về vị trí chuẩn bị rút bản logo. 4 phút 20 giây, chúng ta nhận được 3 bản logo của chương trình. Mỗi bản logo có giá trị giải thưởng khác nhau. 5 triệu, 10 triệu, 15 triệu, 20, 25, 30, 35, 40 như chơi 50 đó. Càng tăng lên. Bây giờ gia đình sẽ chọn bản logo đầu tiên. Mời anh Lượm. Mã nào ạ? Bản màu tím. Hãy đem bản màu tím ra đây. Tím. $40 à. Bản logo đầu tiên. Cao nhất, cao nhất. Không à. Cao nhất. Không nữa đi à. Cao không à. Cao. Tiếp tục không à. Không nữa đi ạ. Nữa đi, nữa đi. Không. Đi. Chục triệu rồi chú ơi. Cao nhất. 30. 30. Cao nhất. Châu rút cho nó hên đi Châu. Để con. Châu qua đây, Châu qua đây để màu tím. Mình đàn ông đừng có rút màu tím, mình rút màu khác đi. 30. 40. Tôn Hoa Sen, mái ấm gia đình Việt. Bao nhiêu nào? 40. Bao nhiêu? Bao nhiêu? Đâu đi? 30 triệu đồng. Trời ơi, 30 triệu. Dữ dằn luôn. 30 triệu. 30 triệu đồng. Wow. Có tiền rồi, có tiền rồi gia đình ơi, gia đình mình có tiền rồi. 30 triệu. Mở hàng xuất sắc. Xuất sắc luôn. Chúc mừng gia đình. Trời ơi, sao khóc nữa rồi? Hả? Mừng quá. Mừng quá đúng không? 30 triệu rồi, bây giờ mình sẽ rút bản thứ hai. Em lựa đi. Bây giờ em lựa đi, em đi em lựa, em thích chỉ bản nào không chỉ? Em lựa đi. Hả? Anh đung quá hả? Anh lựa đi. Anh vô anh lựa luôn. Đây, anh lựa đại đi. Mình Thấy chọn đó. luôn anh. Chậm. Bây giờ mình mở hàng may mắn rồi. Lau nước mắt mình Không sao lựa hết. đi. Đúng rồi, Đúng mình rồi. mở hàng quá may mắn rồi. Có 30 triệu làm vốn rồi, bây giờ Thích mình bản nào chọn bản đó. Bản nào? Tư vấn đi, tư vấn đi. Bên kia cũng còn nữa đó anh. Anh muốn màu nào? Xanh lá. Xanh lá anh ơi. Anh muốn màu nào? Xanh lá. Màu nào? Xanh lá. Hả? Xanh lá. Cái này có 2 xanh luôn, xanh nhạt. Màu nào đúng rồi. Màu xanh da trời với màu xanh nước biển. Sao không? Bây giờ màu tím nó cận bên rồi. Mà nó 30 triệu rồi, không thể nào mà 30 triệu kế bên được. Lỡ như 50 triệu thì sao Đỏ anh? đi. Lỡ như 50 triệu thì sao? Kia phải không? Đúng rồi, đúng rồi. Em chọn đi em chỉ đi, thích nào em chỉ. Tới em chỉ là Xanh lá anh. Màu đỏ được không ạ? à rồi. Đỏ được không ạ? Màu đỏ đúng không? Cái này màu cam hay màu đỏ? Màu cam. Chắc chưa anh? Màu đỏ đây đúng không? Màu cam rồi. Màu đỏ nha. Sao em trai? Màu đỏ. Rồi bây giờ Quyết định anh là màu gì? Màu quyết đỏ. định cuối cùng. Màu đỏ. Màu đỏ. Về vị trí. Lộn đem 30 triệu nữa quý vị ơi. Màu đỏ. 30 triệu tiếp. 50 triệu. Chúng ta đã có giải thưởng đầu tiên 30 triệu đồng. Màu đỏ của sự may mắn. Không. Ống thép Tiếp hoa đi. sen. Đúng không? Bền Tiếp đi vững ạ. đến tương lai. Không tiếp đi ạ. Anh lên ơi. Không tiếp đi ạ. Ý, ý. Không tiếp ạ. Ý. Chưa mà. Không nữa rồi. Không nữa rồi. Từ từ. Bình tĩnh nào. 50. Từ từ. 50. Từ từ. Rút ra luôn. 20 triệu đồng. 20 triệu đồng. Chúc ơi. Có tiền rồi. Chúng ta có tiền rồi. Mỗi người cầm một bảng đi. Mỗi người cầm một bảng nào. Ôi, Có tiền nữa rồi. Khó khăn đã trôi qua rồi. Gia đình chúng ta đã có tiền rồi. 50 triệu rồi. Vẫn còn nữa. Còn một bảng nữa. Bây giờ tới con gái. Trao cái bảng cho ba đi. Em chọn màu nào? Đi lên đây. Đi với chị Ngọc Châu chọn đi. Rồi. Nào. Bây giờ còn bên đây 3 bảng. Bên đây 3 bảng. Em muốn màu nào? Thích màu nào? Em thích màu xanh lá hả? Em thích màu xanh lá đúng không? Chị đi. Quyết định cuối cùng chứ, nhưng mà hồi nãy mình rút cái nào ta? Cái này chết mẹ. Cái này 20 triệu rồi. Thôi đổi màu đi Cái em. này Đổi màu em ơi. Đổi màu đi bé yêu. rồi bây giờ cho em quyết định cuối cùng nữa. Quyết định đi. Đổi màu. Màu nào chỉ vô. Về quyết định nào? Quyết định cuối Đổi cùng. màu em ơi. Dạ, màu xanh lá. Rồi Màu này đúng không? Dạ. Vẫn giữ vững chính kiến là màu xanh lá à? Rồi xanh lá về vị trí. Yeah.
Màu xanh lá. 30 triệu. Mời mái ấm gia đình Việt. 30 triệu. 50 Tiếp tục. triệu. 50 triệu. 100 triệu. 50 triệu. 50 triệu. Điều gì xảy ra? 50 triệu. Bác thôi. Con hãy nói lớn lên. Ba ơi, mình có tiền rồi. Ba ơi, ba tiền rồi. Màu xanh lá. Màu xanh. Màu xanh lá. Nhẹ nhàng, bình an, hạnh phúc. 40 rồi, 40 rồi. Anh chục rồi anh Linh ơi. Triệu rồi. Anh chục rồi. Anh chục chưa? 40 đi. 40. 40, 50, 20, 30. Ngọc Châu qua đây rút đi thử coi nào. Ôi cho nó cao lên nào. Giá trị giải thưởng 30 triệu đồng. Chúc mừng 30 triệu đồng. Hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng nội thất Hoa Sen Home. Mời gia đình chúng ta có tiền rồi. 80 triệu đồng thưa quý vị. 80 triệu đồng là con số tuyệt vời nhất trong ngày hôm nay. 80 triệu đồng của mái ấm gia đình Việt. 80 triệu đồng của những giọt nước mắt, những nụ cười hạnh phúc. 80 triệu đồng đó là niềm tin, là khát vọng trong cuộc sống mà mái ấm gia đình Việt đã trao cho gia đình chúng ta. Tên Hoa Sen mái ấm gia đình Việt, ống thép Hoa Sen bền vững tương lai. Hoa Sen Home, hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng nội thất. 80 triệu đồng. Thế nào anh ơi, 80 triệu con số không nhỏ chút xíu nào cả. Rất vui. Hả? Rất vui. Đừng có khóc anh. Bây giờ không có khóc nữa, hãy kềm nén lại. Ngày hôm nay là ngày thật là hạnh phúc. Chúc mừng anh. Con gái thấy thế nào? Con không nghĩ là mình sẽ nhận được số tiền lớn như vậy. Con không nghĩ đâu đúng không con? Có bao giờ mình có số tiền như vậy chưa? Dạ chưa. Chưa có đúng không? Hôm nay chú Linh nghĩ rằng đó là những giọt nước mắt hạnh phúc đó. Lúc đầu khi con đến đây là những giọt nước mắt khó khăn, vất vả, và bây giờ nó biến thành những giọt nước mắt hạnh phúc rồi. Đó là nhờ mái ấm gia đình Việt, nhờ sự nỗ lực truyền cảm hứng của Hoa hậu Ngọc Châu, của Trần Anh Huy, của tất cả khán giả đã có mặt trong ngày hôm nay. Em trai, em cảm nhận thế nào? Nói một vài cái suy nghĩ của mình đi. Mừng cho ba. Nói lời được. Không nói nên lời đúng không? Thật ra anh trai là một người con, một người đàn ông trong gia đình. Và ngày hôm nay khi mà em chứng kiến được anh này ngay từ đầu rất là xúc động khi mà gia đình giành chiến thắng, hay là qua từng vòng thi anh đều cảm thấy rất là xúc động. Và đặc biệt là ở cái vòng thi đầu tiên á thì anh đã cố gắng đi rất là khéo để có thể mang về chiến thắng cho gia đình. Và bây giờ thì niềm vui của chúng ta rất là tuyệt vời khi mà chúng ta chỉ mở được 3 bảng, và 3 bảng này gần như là những cái giá trị tiền thưởng rất là cao. Chúc mừng cho gia đình của chú Lượng một lần nữa. Em rất là vui và rất là hạnh phúc vì ngày hôm nay em và anh Huy đã nỗ lực có thể mang đến một cái số tiền cũng là tương đối cho gia đình để mà có thể vượt qua được cái giai đoạn khó khăn này. Và Châu tin rằng là đây sẽ là những giọt nước mắt hạnh phúc chứ không phải là những giọt nước mắt đau buồn hay là tiếc thương của những mất mát trước đó. Thì hy vọng rằng mọi người hãy nhớ ngày hôm nay và hãy cố gắng thật là nhiều, vì Châu tin rằng tương lai tốt đẹp đang chờ mọi người ở ngày mai. Yes. Yes. Một lời chúc đi Huy. Dạ. Nói chung là em cũng sẽ không biết nói một lời chúc gì đó cho nó ý nghĩa hơn. Lúc này là chúng ta hãy cố gắng thật là nhiều, bởi vì ngày hôm nay chúng ta có một cái món quà, nó là một cái điều thật là ý nghĩa, và quan trọng hơn hết chúng ta có được cái niềm vui trong buổi sáng ngày hôm nay. Và đây là một món quà mà mái ấm gia đình Việt đã dành cho gia đình của chúng ta bằng sự cố gắng và nỗ lực để có thể giành được chiến thắng như thế này. Thì con hy vọng là trong cuộc sống cũng vậy, lúc nào chúng ta cũng luôn vui vẻ, mặc dù cuộc sống của chúng ta đang có nhiều khó khăn, nhưng hãy nhớ là mình hãy vui vẻ lạc quan để làm gì ạ? Để chúng ta có thể nhận được những cái thành quả giống như là ngày hôm nay, bởi qua sự nỗ lực và cố gắng của chúng ta. Thành quả ngày hôm nay là số tiền 80 triệu rất là tuyệt vời. Chúc mừng gia đình. Và bây giờ chúng tôi xin mời cả 3 gia đình chúng ta bước lên sân khấu để nhận niềm vui chung ngày hôm nay. Mời gia đình.
Một lần nữa chúc mừng cả ba gia đình. Thay mặt cho những người thực hiện chương trình Mái ấm gia đình Việt, chúc cho tất cả thành viên chúng ta luôn luôn mạnh khỏe. Chúc cho tất cả gia đình chúng ta luôn luôn gặp thật nhiều may mắn. Chúc cho chúng ta sẽ có nhiều niềm vui hơn những nỗi buồn và những khó khăn trong cuộc sống này. Và yên tâm, hãy cứ bước về phía trước, bản lĩnh hơn, tự tin hơn và đầy khát vọng. Cảm ơn hai nghệ sĩ chúng tôi, đó là Trần Anh Huy và Hoa hậu Ngọc Châu, đã nỗ lực hết sức mình. Những giọt mồ hôi các bạn ngày hôm nay thật là xứng đáng. Cảm ơn những tấm lòng của các bạn rất nhiều. Và bây giờ chúng tôi sẽ trao những phần quà từ Mái ấm gia đình Việt cho cả ba gia đình. Xin mời Trần Anh Huy gửi món quà đến cho gia đình của chú Tường. Dạ, con gửi gia đình chú Tường. Mời Hoa Ngọc Châu gửi cho gia đình chị Chi. Rồi em gửi cho chị Chi. Rồi con gửi cho con. Và giải thưởng cuối cùng dành cho người chiến thắng, giá trị giải thưởng là 80 triệu đồng. Xin gửi cho gia đình của anh Lượm. Hạnh phúc tuyệt vời. Không có gì bằng sự cho đi và nhận lại. Không có gì bằng những niềm vui, hạnh phúc. Không có gì bằng những giọt nước mắt trong ngày hôm nay quý vị. Tôi tin rằng tất cả chúng ta sẽ biến những nỗi khổ đó, những khó khăn đó, những giọt nước mắt đau khổ đó thành những điều hạnh phúc nhất trong cuộc sống này. Hãy cứ đi, chúng ta sẽ gặp thật nhiều điều may mắn. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Cảm ơn hệ thống siêu thị vật liệu xây dựng và nội thất Hoa Sen Home đã đồng hành với chúng tôi. Chương trình Mái ấm gia đình Việt được phát sóng vào lúc 20h30 thứ Tư hàng tuần trên kênh HTV7 Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh. Chương trình do Đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Golden Moon thực hiện. Cảm ơn quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại tuần sau Mái ấm gia đình Việt. Xin chào. Ngày mai con sẽ lớn lên, mái ấm gia đình vẹn nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình yêu thiêng liêng, nhạc sinh thành mãi trong tim. Hãy tin con mà từ nay con bình yên. Mái ấm gia đình, ngày mai con sẽ lớn lên. Mái ấm gia đình vẹn nguyên con không thể quên. Mái ấm gia đình. Rồi, hôm nay thì chúng ta đã có một số tiền gọi là kha khá ha. Đây là 80 triệu của gia đình anh Lượm. Bữa nay vô tình mình lượm được bí kíp á. Bây giờ mình đếm đi. Cứ đếm đi, không sao đâu, ngồi tính. Rồi đây là gia đình của Tường. Cứ đếm đi. Rồi anh Linh ơi. Hả? Dạ em cũng xin phép qua đây. Rồi cho ngồi đây, cho ngồi đây đi. Dạ rồi. Thì em xin phép bước lên nha. Rồi. Em xin phép là hôm nay thì em cũng chúc mừng ba gia đình của mình. Tuy nhiên thì em có một món quà nho nhỏ để mà tiếp sức thêm cho hai gia đình còn lại. Gia đình chú Lượm thì mình đã chiến thắng và mình được rút bảng rồi. Mình có những cái số tiền về động viên mình rất là lớn. Và em xin phép chia sẻ thêm cho hai gia đình còn lại bằng cách đó chính là toàn bộ số tiền hôm nay mà em nhận được tiền cát xê, mình hay gọi là tiền cát xê, thì em xin phép chia đôi để mà có thể tiếp thêm một phần năng lượng cũng như là một phần niềm vui để cho gia đình của mình có thể có được cái kinh phí trang trải trong cái giai đoạn khó khăn này. Rồi, vỗ tay nào. Đây em gửi gia đình chị Chi ạ. Rồi con gửi gia đình mình. Rồi, cảm ơn cái tấm lòng của Hoa hậu Ngọc Châu rất là nhiều. Và bây giờ chúng ta đến ngân hàng để mở sổ tiết kiệm thôi. Mái ấm gia đình, mái ấm gia đình. Hoa Sen Home hân hạnh đồng hành cùng chương trình. Ngày mai con